所以这种痛苦啊。
Good evening, chào quý vị. Tonight we go back to Master YongHua's instructions during his first 100 days of Ajaan in the United States. Tối nay chúng ta tiếp tục nghiên cứu lời dạy của Ngài Tiến Hóa trong lúc 100 ngày thiền thất đầu tiên xứ Mỹ này. These are the last 5 days, 5 nights we'll be doing it, and then the summer Chanchi would be over. Đây là 5 ngày cuối cùng, 5 tối cuối cùng. Chúng ta có cơ hội để nghiên cứu cái này. Thì tới sáng thứ Bảy thì mình chấm dứt cái thiền thất mùa hè này. All right, so this is our chances to investigate his instructions. All right, let's get going. Thì đạo thẳng, 要在那个道场啊，造就出很多的这个佛教的圣人。This is our Bodhi mandala after 3 weeks. In that mandala, we will create and accomplish a lot of Buddhist sages. Sau 3 tuần, chúng ta có một bộ đề đạo tràng mới. Tại đạo tràng này, rất nhiều vị thánh nhân Phật giáo sẽ được đào tạo và thành tựu. I think there's you didn't translate the word light, right? Sheng light, right? No. Master, is it Bodhi Manda or Bodhi Mandala? Right. Agree, disagree in Chinese. There's a light here. Zhao jiu. 那是老师学的。And the Vietnamese also should be thánh nhân Phật giáo khi họ đến. Những người Phật giáo đã đến đó sẽ được đào tạo và thành tựu. Is there a Chinese Vietnamese thing here? Okay.
So he says that, so they purchased a new way place, much bigger way place. And in that way place, he'll be able to be able to Is there a Chinese word for that? Is there a common word or not? It is. Okay. So it is a proper translation. Very good. And with this way place here, that's where he'll create and accomplish a lot of Buddhist sages among those who come. Okay. Thì Ngài nói rằng trong cái Bồ Đề Đạo Tràng này thì là cái môi trường mà Ngài sẽ có cơ hội để mà đào tạo và thành tựu những cái người thánh nhân Phật giáo mình mà khi họ đến đó. So first of all, the Buddhist sages, thầy Ngài nói cái thánh nhân Phật giáo. There's a difference between the Buddhist sages and the non-Buddhist sages. Cái Phật giáo, thánh nhân Phật giáo là có nghĩa nó khác cái thánh nhân của những tôn giáo khác. Of course, we have to recognize there are sages out there that's non-Buddhist. Nghĩa là mình phải công nhận có những cái người thánh nhân ở ngoài kia mà không phải là Phật giáo. For us Buddhists, we make a clear distinction. Chúng ta người Phật giáo, Phật tử đó có cái cách nhìn nó chính xác hơn một tí. These sages, non-Buddhist sages, we call them non-Buddhist sages because their wisdom is still worldly. Những người thánh nhân mà ngoài cái đạo Phật mình mình thường gọi là phàm phu, mình không gọi là thánh nhân. We normally don't call them as sages. Okay. Because their wisdom is basically worldly. Cái trí huệ của họ vẫn là cái trí huệ của thế gian này. What does it mean that the wisdom is worldly? Cái ý nghĩa gì là khi mà nói là trí huệ của họ là trí huệ của thế gian? It means that what they know, understand will not help you get out of the wheel reincarnation. Có nghĩa là nếu quý vị theo học những cái người này đó thì quý vị không thể nào ra thoát được cái vòng luân hồi này. They may have superior knowledge as compared to other beings, other human beings. Có thể rằng là họ có cái trí huệ mà cao minh hơn những cái người khác trong cái thế giới này, nhưng đều cái sự hiểu biết của họ đó, không thể nào liễu sanh thoát tử được. However, their knowledge, their teachings cannot help their followers and help themselves transcend this wheel reincarnation. All right? So that's what happens in our Buddha Fest account. Trên cái mình có một cái cơ hội để coi mấy cái phim. There's some movies there where there's a non-Buddhist sage who meditated in a cave for 20 years up in the Himalayas. Trong cái đó có một cái phim là có một cái ông đạo sĩ đó, một người tu hành đó, tu sĩ đó. Ông tu ở trong cái núi Hy Mã Lạp Sơn 20 năm trời. Okay. Trong cái hang. So he endured the cold, he endured all kinds of things, endured a lack of bathrooms. I don't see how people can do that. Thì ông đó là ông nhận chỉ cái lành.
Ông những chiều không có phòng tắm, không có phòng vệ sinh. For 20 years, 20 năm trời. You most welcome to watch it yourself. Maybe có thể coi thôi. And you tell me what it is. I only had a glance at him during the for the trailer. Thì chỉ liếc thấy cái ông coi thử cái lúc cái phần trailer giới thiệu cái phim đó thôi. And so I didn't quite have the time to watch it in its entirety. Không có thời giờ mà coi cái đó này. So we most welcome to watch it. It's kind of fun to watch it and see what the non-Buddhists are enamored with. Để cho quý vị thấy là mình thấy là cái ngoài Phật giáo đó, người ta thích những cái chuyện ly kỳ. The non-Buddhists, they're very, very drawn to extraordinary things, unusual things. You know, so that's what they gauge success. That's the criteria for success. Thành ra bên ngoài đạo đó, người ta cái tiêu chuẩn về cái sự thành công, về cái sự thành tựu nó khác bên phía mình, entirely different. Okay, they need to look for signs that are unusual. So, for example, the Hindus can float in the air. They can sit, cross their legs, and elevate themselves, sit in the air. Như bên Ấn Độ giáo, ta có những cái trường hợp rất có nhiều mấy ông đạo sĩ người Ấn Độ đó, đạo Ấn Độ giáo đó, người ta thấy ông xếp bằng ngồi kiết già mà ông ngồi lơ lửng trên không trung. Okay, and he's holding this cane here right there in front of him, and he's levitating in the air in full lotus. Anyone heard of that? Anyone saw that? Yeah, Thang and I watched the same movies. Actually, the four of us are watching the same videos. 5 of us. It's so impressive. And then it turns out some sort of Western smart aleck figured out what that deal is about. It's basically the cane he's holding in front of himself is actually a steel pipe that supports a seat, so that he could sit levitating in the air. And tại vì người ta khám phá một người ông Tây phương nào đó, ông theo dõi này, sau ông khám phá rằng là ông cái lơ lửng nó ngồi được trên không trung là tại vì cái gậy ông cầm tay đó là thiệt là cái ống bằng sắt, rồi nó có cái ghế để ông ngồi, thành ra cần cái bằng sắt, ông ngồi trên cái ghế đó là ông mới lơ lửng không trung được. So this is what happens when you are looking for extraordinary things, unusual things, physical things to our accomplishments as a sign of wisdom. Thành ra bên ngoài đạo người ta không có trí huệ, người ta lè cái vị bằng cách là dùng những cái chuyện ly kỳ để mà thuyết phục quý vị. So they use these tricks, these manifestations to impress you. So it's still trying to impress you. Tại những cái người bên ngoài đạo đó, ngoài Phật giáo đó, cái mục tiêu người ta, cái trí huệ người ta có đi nữa đó, cũng là không ngoài cái sự tìm cách để mà tạo một tấn ấn tượng tốt cho quý vị. It's still trying. It's still a sales job. Agree or disagree? It doesn't matter how you put it. They're still trying to sell themselves to you. Họ vẫn cố gắng gọi là cầu danh, cầu lợi. So they're still looking for fame and profit. Yes? And that's what the common thing about Buddhist sages. Đây là những cái người mà bên ngoài Phật giáo đó, ngoài đạo đó, mình gọi là ngoài đạo đó, thì họ vẫn còn lọt vào cái vòng danh lợi. They still stuck in the cycles of fame and profit. Okay, so we don't need to mention names, but you look at all the famous sages, non-Buddhist sages out there, look at their motives, look at their objectives, they're still seeking something.
Thành ra quý vị thấy, quý vị nhìn cái lịch sử là người mình, nhìn tất cả những người gọi là thánh nhân mà ngoài cái đạo Phật mình, tất cả họ, quý vị nhìn quan sát cho kỹ, nghiên cứu cho kỹ, thì họ vẫn còn cầu danh cầu lợi ở trong. Agree, disagree? You pay attention. Okay, they're all seeking something, vẫn còn cầu. Whereas for the Buddhist sages, ngược lại, những cái người mà thánh nhân Phật giáo mình, okay, they're free from seeking. Họ không có cầu. Okay, I'm referring to the Buddhist sages from the Mahayana perspective. Tôi đang nói về những cái người thánh nhân bên đạo Phật mình, cái tiêu chuẩn thánh nhân bên Đại Thừa mình. If you look at the Buddhist sages in Hinayana, they're different. Cái người thánh nhân bên Tiểu Thừa nó khác thánh nhân bên Đại Thừa. They're different. Hinayana sages are different from Mahayana sages. Người Tiểu Thừa, thánh nhân Tiểu Thừa nó khác thánh nhân Đại Thừa. What's the difference? Anyone knows? Có ai biết không? Anyone knows? Yes, sir. Thầy, con nghe thầy dạy lần trước là trong Đại Thừa thì chỉ có tứ quả A La Hán mới được xem là thánh nhân, còn dưới đó là không có được That's xem. correct. Okay. Oh, translation. Excuse me. I assume that every one of you understands Vietnamese. Let me translate that. I've heard from Master that in Mahayana, only consider as a sage when you accomplish the 4th stage Arhatship. There are sages, as per my definition, a sage would not be seeking anything. Cái người thánh nhân á, theo cái định nghĩa của Đại Thừa mình á, là không có cái cầu cạnh mưu toan gì cả. They're not up to anything. They're not trying to get anything out of you. Không ai cầu gì nữa quý vị hết. Is that clear? So that's why when you go to the Hinayana sage, they call it the first stage Arhat is a sage, second stage Arhat, third stage Arhat are sages. Những cái bên nguyên thủy đó, cái họ coi thánh nhân đó, những cái người mà sơ quả La Hán là bắt đầu gọi là thánh nhân rồi. Okay, and there's a reason for that. For them, for the Hinayana, the sages, because they entered the flow. The sage is flow. Gọi là sơ quả, gọi là sơ quả La Hán, gọi là thánh nhân, tại vì gọi là nhập lưu. Nhập lưu là có nghĩa là meaning that when you reach your first stage Arhat, you are inexorably bound to become a 4th stage Arhat. Okay. Tại vì một khi mà quý vị mà tới sơ quả La Hán rồi đó, thì quý vị tự động sẽ trở thành tứ quả La Hán. Okay. You come back to this human realm 7 more lifetimes. Okay. Quý vị chỉ cần trở về lại cái quả nhân gian này 7 lần. And the 7th time you certify the 4th stage Arhatship. Lần thứ 7 đó, quý vị sẽ tự động đắc tứ quả là it's automatic. No one can stop you. Không ai cản quý vị được hết. Is that clear? Any questions? Yeah, throw it. Your mom didn't teach you? Huh? Is that clear? So that's why I'm not going to save you a lot of details of you. That as per our scriptures, they go, they have to come back to the human realm 7 times before they can certify to 4th stage Arhatship. Thấy cái người sơ quả La Hán đó, họ phải trở về cái loài nhân gian này 7 lần mới có thể trở thành tứ quả La Hán. So I met a first stage Arhat at the city of 10,000 Buddhas. Thầy gặp một người sơ quả La Hán hồi xưa đó
ở đằng Phạm Ngọc Thanh đó, when I was still a novice there, and he told me, ngài nói đó, he was near the end of his life, ông sắp chết rồi. He says, I can't wait to go. Ông nói tao ở đây, my body is too weak and it's hurting and sick. Cơ thể tôi nó bệnh, nó hoảng, okay, mà đau đớn nhiều. So I prefer to go to the heavens, in a heavenly palace. As a heavenly palace is waiting for me. Okay. Thì ngài mới nói ta sắp lên quả trời rồi. Okay. So they go typically for this particular person, he goes to the heavens where he lives in a heavenly palace. Ông này trên cái quả trời và có cái cõi cung trời, trên cái cung điện bên trời đó đang đợi ông. They're waiting for him. So too bad tonight we don't have this Catholic guy, our Catholic friend from Mexico. That he'd be excited to know that we Buddhist sages also go to the heavens. Ta thầy muốn khoe, tối nay rất tiếc không có cái ông mà thiền bên công chúa giáo, ông tới đây ông tu với mình đó, ông học hỏi với mình đó. Thầy muốn khoe khoang với ông, nói cho ông biết là bên Phật giáo chúng tôi thiệt ra cũng đi lên cõi trời nè. We also go to the heavens for fun as well. It's like a vacation for us. Mình khoe nói là thiệt chúng tôi lên đó giống như đi nghỉ hè vậy đó. And then so they go up there and come down here and go up there and go up to the heavens again, come down, go up to heaven, come down, so forth. Then họ lên ở xuống như vậy 7 lần. Okay. They may stop by another heaven somewhere else. They might go to all the various heavens for fun and then go down to the human realm first. And họ sung sướng vậy sợ. Can you imagine? They don't have a job anymore. So they can decide to, they say, let me go see heaven number 3. And then they go to heaven number 3 and they say, wow, look at all these beautiful palaces. Okay. And then they go to heaven number 4 and so forth. And then they say, well, maybe I should start doing cultivation more seriously. So they go down to the human realm to cultivate. And it's so cool. So in Buddhism, we know that's automatic. Bên Phật giáo mình nó tự động. Okay. So far, so good. Any questions? That's why Buddhist sages in Hinayana they call sages because they're special individuals. Bởi vì cái tiểu thừa mình họ mới gọi là cái người sơ quả La Hán là thánh nhân như vậy, là những người nó rất là đạt với they're superior individuals. No two ways about it. Tự động. Okay. And then then the second stage Arhat, còn cái người nhị quả La Hán. Okay. They go to the heavens and then fall down to the human realm one more time and they're certified to Arhatship. Rồi những cái người mà nhị quả La Hán thì người ta lên quả trời một lần. That's what they call once returnal. Gọi là what's the Chinese word for it? Once returner. Yi Hui or something like that. Yi Hoan or something. Okay. And họ lên quả trời. Xong họ the earphone, okay? So there's some problems here. And so they go to the heavens, and then whatever they do in the heavens, and they come back to the human realm. Okay, that's when they're certified to 4 stage Arhatship. Thì người nhị quả La Hán á, người ta lên quả trời, xong rồi họ làm gì quả trời mình không biết, xong chừng nào họ xuống là quả nhân gian á, thì họ tự động sẽ đắc tứ quả La Hán. It's automatic as well. Okay, once they get back to the human realm, they were certified to it. No one can stop it. Người ta cản không ai cản được hết. So far so good. Okay. And then a third stage Arhat, xong tới người tam quả A-la-hán. Okay. He's a non-returner. Cái người tam quả A-la-hán là không có trở lại nữa. So what happens is after he dies, he goes to the heavens
And that's why he'll certify the fourth stage Arhatship. Thì cái người tam quả La Hán á, ngài sẽ thăng lên cõi trời, sau rồi ngài trên cõi trời ngài sẽ đắc tứ quả La Hán, không cần trở về là người nữa. Okay, so if you know anyone who is third stage Arhat, there might be some tonight. Ở đây tối nay có một số người tam quả La Hán. You may want to say goodbye to them because once they're gone, they're not coming back to see you. Okay, nên khi mà quý vị quen người nào trong tối này có một vài người có số người A La Hán, tam quả A La Hán, quý vị nên bắt tay họ nói là lên mà thành tứ quả A La Hán trở về cứu tôi. So once you get up there and you certify fourth stage Arhatship, remember my name is YongHua Pháp Sư. Tôi là Thích Vĩnh Hóa. Nhờ ông cứu tôi giùm. Please come back and save me. Okay, and then you give them something. You make sure you give them a house or a car or something. Cho cái xe hoặc cho cái nhà, so that if they accept it, they have to come back and get you. I'm telling you this trick here because third stage Arhat, they still have some attachments. Tại chỉ cái mánh này để cô còn Ngân cô biết và lom tới cúng nhà, cúng cửa, cúng tiền này nọ đó. Tại vì mấy ông đó vẫn còn cầu danh cầu lợi. They still are attached to fame and profit. That's when you can catch them. Chụp nó còn được. Okay? Yeah, cool. You heard it from here. First time in the history of American Buddhism. Okay? Let's go get these two, one among third stage, third stage, second stage, and first stage Arhats. Là mấy cái người mà tam quả, nhị quả, sơ quả, cái gì tới mà trồng họ trước. Okay? Get them. See, my information to you is very practical information. It's not theory. Nên chúng tôi cho quý vị những cái chi tiết, những cái tài liệu để quý vị biết dùng nó mà làm giàu, and to get to make progress, you know, not just for the sake of knowing. Thành nói để quý vị biết để mà lợi, cầu cái lợi lạc, chứ nói để mà biết thì chả có lợi. If you only know, it doesn't do anything. It's only knowledge. Agree? And the proof, bằng cớ là gì? Okay. A lot of Buddhist monks and nuns are first stage and to third stage Arhats. The overwhelming majority of the monks and nuns in our realms right now, okay, if they practice vigorously at all, thì tại sao phải cần biết như vậy? Tại những cái người đại đa số, những cái người mà tăng ni ở cái cõi nhân gian chúng ta đó, mà họ có tu hành. So the key is if they practice at all. Okay. Cái quan trọng là quý vị phải biết họ đang tu luyện. They need to cultivate. They usually need to cultivate in order to get there. Tại vì họ muốn tới cái quả vị này là họ phải tu mới tới được. Okay? Typically, they have to cultivate. Okay? So that's why when you watch a video about that externalist who spent 20 years in a cave, he may cultivate, but he's not Buddhist. So it's not guaranteed he's a real Buddhist sage. Thành ra khi mà tôi nói tôi qua cái phim thì quý vị nhận đấy, cái đó mà nói là cái người mà ngoài đạo ta tu 20 năm trong cái đồng của Hy Mã Lạp Sơn đó, thì những người đó họ không phải thánh nhân. Okay. Whereas these nowadays in our era, trong thời buổi chúng ta đó, there a good number of monks and nuns who cultivate. Có một số người họ tu lâu năm, and typically if they probably require about 10 to 20 years. Thường họ đợi phải cần 10 năm, 20 năm trời. Okay, and then they accomplish, they attain these fruitions. Họ đắc được những cái quả vị này. Yes, there's a question there. I have a question regarding to the translation, because in Chinese, it's actually
I think it's actually one sentence says 要在那个道场啊，造就出很多的这个佛教的圣人来 ，meaning the 来 is true 来 is from that Wei place. The lies from the Wei place? Yeah, 从那个道场出来。So it's actually one sentence, but because Master YongHua pauses, so they put commas there. 这个佛教圣人来，来 is where the 道场来。从那个道场出来 ，from the Wei place. 要在那个道场啊，造就出很多的这个佛教的圣人来。Yeah, that's exactly what I understand. Yeah, exactly. I'm coming to that because I'm coming to that. First, I explained to you Buddhist sages and so forth. I'm not quite there yet. Okay, you're jumping the gun. Okay, but we get there. Okay, thank you. So I give you some Buddhist sages who in Hinayana, I consider Hinayana who got who are known. Nên cho quý vị thấy một cái số người tu sĩ bên thầy coi là nguyên thủy mà họ nổi tiếng. For example, that Cambodian monk I knew at the CTTB, he's fairly well known in the Cambodia, in Thailand. Thì bên cái ông đó, cái ông sư đó, thầy biết đó, ông nổi tiếng ở xứ Nị này. Tại ông là trong cái cộng đồng người Thái Lan, người Cambodia đó, ông nổi tiếng. So he's sort of like a very famous monk. He's known. Okay. Even the Thai monks from Abhayagiri would come over and make offerings to him. Hàng như hồi đó cái Vạn Bậc Thành, cái đạo tràng mà Abhayagiri là của bên Thái Lan đó, của ông Sumedo đó, chi nhánh Sumedo đó, họ tới họ cúng dường ông này đều. They come and offer him drinks and money and so forth because that's what they do. Là cái hệ thống người ta như vậy, người ta biết là người thánh nhân như vậy, người ta tới ta cúng dường nhiều lắm. Okay, they're very supportive of these people. Or you have Wei Jue in Taiwan, hoặc là ngài Wei, I don't know what's Wei Jue, Vi Giác. Okay, he's a first stage Arhat. Ông Wei Jue cũng là sơ quả là hán. Okay, he cultivated and he's a first stage Arhat. Ông tu hành, ông đắc được cái sơ quả là hán, and he built a very big temple in Xin Chủ, Thái Trung. Okay, ông xây một cái đạo tràng lớn lắm ở bên Đài Trung. Okay, so don't ask me about the monks who are alive. I will not tell you online because it's not respectful to them to their accomplishments. Thầy không nói tên những người, đừng hỏi thầy tên những người ông sư mà còn sống. Tại nói trên mạng như vậy là đối với họ thiếu sự cung kính. Okay, đối với thầy như vậy là thiếu cung kính. I respect all of them for their accomplishments or their contributions to Buddhism, certainly much bigger than mine. So that's why I'm very respectful. Cá nhân thầy tôn trọng những cái người này, tại vì đó là trưởng lão của Phật giáo mình. Họ có những thành tựu lớn hơn mà cá nhân thầy có thể tạo được. Okay. So Wei Jue taught Chan. Thì ông Wei Jue này bên Đài Loan, ông dạy về thiền. Okay, and so he builds. So he has a lot of support, financial support from the Taiwanese. Người Đài Loan họ rất là sùng đạo, họ tới họ ủng hộ cho ông ấy. Ông xây rất nhiều cái đạo tràng. He has many Wei places throughout the world in the Taiwanese community. Nên ông trong những cái thế giới, khắp thế giới này, những cái cộng đồng người Đài Loan đó, ông có nhiều cái đạo tràng lắm. Okay, there's one in Pomona here, about half an hour from here. Có cái đạo tràng ở đây, cách đây nửa tiếng đồng hồ. It's quite nice, about 2-3 acres. I was strolling when I first visited it 5 years ago. 5 năm trước thầy tới thầy viếng thăm, thầy chảy nước miếng luôn. It's such a beautiful Wei place. I said, I wish I have
wish like this and I die happy. Hồi đó thầy tới thì nói phải chi mà tôi được cái đạo tràng như vậy, tôi là chết cũng mãn nguyện. Okay. Okay. So who else? Who else is dead? You like to know? Ai chết quý vị muốn biết? Don't ask about the live ones. Đừng hỏi mấy người còn sống. Who's dead? Sheng Yen is Sheng Yen Phả Sư, ngài thánh nhất bên Đài Loan. Sheng Yen is one of the four big names, the four big monks in Taiwan. Ngài thầy Thánh Nghiêm bên Đài Loan, một trong bốn đại sư bên Đài Loan. Cái thời ông, in his era, he's one of the four most famous ones, the four pillars of Taiwanese Buddhism, 4 cái cột trụ của Phật giáo Đài Loan. And he built many way places, xây nhiều cái đạo tràng. He is a way place that we went to Taiwan and visited that way place that they have the Heart Sutra on the wall. Cái đạo tràng ông mới nhất ông có là ông xây cái đạo tràng mà ông cái tường đó ông đục mấy cái lỗ của cái tâm kinh ở trong. Okay, impressive, isn't it? You like it? Okay, so the wall speak the Dharma, very creative. Cái tường đang nói pháp chứ quý vị nghe. So when the light goes through that, you are the light, wisdom of the Heart Sutra shines upon you. It's so beautiful. Thầy thấy, thầy nghe, thầy phục dễ sợ. Cái người ta có cái sáng kiến hay, cái tâm kinh, khi mà mặt trời ánh sáng nó đi qua, nó chiếu cái tường đó, cái ánh sáng của cái trí huệ với mặt trời đó nó rọi lên quý vị. Okay, so beautiful. I was too busy shopping, so I couldn't go there. Lúc thầy tới đó, thầy xui xẻo là phải đi mua mấy cái tượng. I went and bought Sangha shoes and so forth. Very mundane stuff. Thầy bon chen là nó không có cơ hội tới đó được. And then he also founded a university, Buddhist university, in, I don't know, somewhere in Taiwan. Ông có một cái trường đại học Phật giáo, much bigger than Master YongHua's DRBU, bự hơn cái DRBU, đại học DRBU của ngài Tiến Hóa nhiều, much bigger. And he would pay his students like every single student, okay, need to take an exam to get in. Mỗi người học trò đều phải, mọi người trong cái đại học đó phải thi mới đổ vào, mới được vào trong đó. And when you get in, they give you free lodging. Vào đó, đại học đó quý vị được ở miễn phí này, ăn miễn phí này, free food, okay, free clothing, áo quần luôn nữa này, free books, sách vở luôn nữa này, okay. And you get every month you get a stipend like $200. Rồi mỗi tháng được $200. Something like that. So he's very generous. And so he's very famous because he did a lot of things, and his style. You see, he wrote a lot of books. Ông biên soạn nhiều sách dễ sợ. And you saw his photos are very photogenic. Ông chụp hình đẹp dễ sợ lắm. You know, the poses are so theatrical, so dramatic. Đẹp dễ sợ. And his demeanor is always very gentle, very magnanimous. Khi nào cái oai nghi khi nào cũng từ bi, rất là quảng đại. Okay. And the question is, what his level? Third dhyana. And that's a problem with the Chinese. They have so many Chinese materials, so they take and materials from this and from that, and they put together, and they say, this is my teaching.
and they talk like that, day, week after week, month after month, year after year, and no one can tell the difference. Okay, and they practice what? Họ cái khổ cái người Tàu là có nhiều cái tài liệu thiền tông quá đấy, nên họ chỉ trích ra cái này, trích ra cái nọ, xong rồi nói cái này cái lời dạy của tao. Okay, rồi nhất là dạy về gì? They're famous for practicing what? Master Cholin, hỏi ông thầy già, get the old monk, get Master Sang-wook. What are they? You know what he's famous for practicing in Chan? Nổi tiếng nhất là gì biết không? Biết không? Hoa thủ. Tu tham thỏi đầu. And you know, in Taiwan, if you practice hoa thủ, number one, Đài Loan, cái gì mà tham thiền là số 1. Isn't that cool? You see, fascinating. They have so many blessings that can do those things. Họ phước báo nhiều vậy sao? So don't be enamored by all these materialistic things. Thành đừng có nghĩ mấy cái bề ngoài, bị cái bề ngoài huy hoàng tráng lệ làm cái gì. My master Sheng never have any significant way place to that is impressive. Ngược lại ngài Tiến Hóa đó thì không có một cái đạo tràng nào gọi là nguy nga đồ sộ hết. Okay? Yeah. What? Oh, Sung San is even worse. Your Sung San Sunim is about third as well. You need to be third in order to be able to sell to the Buddhist disciples. Quý vị, cái người ông Đại Hàn rất nổi tiếng xứ Mỹ, he's very famous in the US. He's nothing in Korea. Am I correct? He's not respected by the monks and nuns in Korea, especially in a Jogye order. Let's ask the monks. The monks and nuns will not respect him at all. I know that for a fact. Okay, there's no way he can be respected. Because we can fool the lay people, but we cannot fool the professionals. Thầy biết cái ông đó, ông người Đại Hàn đó, Sung San đó là ông nổi tiếng xứ Mỹ nữa thôi. Còn bên Đại Hàn á, ông không thể nào mà nổi tiếng được đối với cái tăng đoàn bên kia, tài tăng đoàn bên kia. Because in the Jogye order they have third stage and fourth stage Arhats. Tại bên cái dòng Đại Hàn đó họ có tam quả cũng khá, tứ quả cũng có. Thành những người nhìn cái ông này, they one look at him and say, get out of it. The Koreans are very, very brutal when it comes to get out. So they're not impressed. The monks are not impressed. Okay. Who else? Who else? Ai muốn biết nữa? Ai nữa? So that's what happens when the rest of you have aspired to be a monk and nun. I would wait until you reach third dhyana before you have your own temple, okay? Nên khuyên những cái người mà muốn đi tu, muốn mở chùa đó, thì nên đợi tam thiền rồi đi mở chùa. Below that, you struggle a lot. Dưới đó hơi thấp một tí, khó mà xây chùa, difficult. Below third dhyana is kind of difficult for you to get support. Dưới tam quả hơi khó mà được Phật tử nó phục mình, rất khó. Okay, don't have enough samadhi power, chưa đủ sức.
Okay? Anyone else? Question back there. There's the question in red. Yes. Dạ thưa thầy, con có thắc mắc là không biết con hiểu có đúng không? Những người như là sơ quả, nhị quả hay tam quả, nếu mà họ tu không đàng hoàng thì họ bị thụt xuống. Thì chỉ có tính là cái lúc mà trước khi họ mất thì cái đó mới chắc ăn là họ sẽ được lên cõi trời, phải không thầy? She says, what if those first stage arhat who create offenses, and so are they guaranteed to go up to the heavens? Họ vẫn còn qua Diêm Vương, thành ra lúc đó vẫn còn, lúc mà giờ họ làm bậy đi nữa, vẫn còn 49 ngày để mà gỡ. What happened is that, let's say a first stage arhat creates offenses, and they do. Okay, they do because they are still caught by, they still tempted by fame and profit. Cái người sơ quả La Hán vẫn còn tạo nghiệp như thường, tại vì người ta vẫn còn cầu danh cầu lợi. Okay. And khi mà cầu danh cầu lợi như vậy, có thể người ta tạo những cái nghiệp mà nó tội nặng lắm. Sometimes they create a lot of offenses, okay, severe offenses, and therefore they could fall. Họ có thể rớt. Okay. So let me tell you, those of you who are first to third stage arhat, những người từ sơ quả tới tam quả, be careful, cái vị cẩn thận. Don't think it's I think in the scripture, this is just my version, okay? This is the American version. The Chinese and Indian version is slightly different. Nói cho rõ ràng, cái này là mình nói về cái lý thuyết người Mỹ thôi, còn bên Tàu nó khác. In Chinese system, they said, Taiwanese system, they said, you know, go up there 7 times, you go down, and so forth. Okay? Họ nói là cái lên quả trời 7 lần là xuống là thành quả, hoặc là lên lần xuống thành quả, hoặc là lên là thành quả này nọ. That's based on the scriptures. What I believe and what they're not telling you is that if they make a mistake, they create offenses. They could fall. Đều mặc dù họ có làm thánh nhân rồi, họ vẫn đọa như thế, họ vẫn đọa xuống như thế. It's possible. Vẫn đọa như thường. Okay? And then what? Stay there for billions of years, ở xuống là đọa khoảng chừng 1 tỷ kiếp. Xong rồi they suffer for a lot, and then they move up. Okay? Back to human realm. So do you only count the human realm 7 times? If you don't make mistakes, you go to heaven, you're very happy. You make mistakes, you go down. So it's your choice. I'm warning you, all of you first to third stage arhat, do not assume that it's automatic. You have no more suffering in the rest of your lives. It's not true. I don't believe it's true. At least the American Hollywood movie version we have is slightly different from a Chinese version. Đối với thầy nhắc những cái người sơ quả A-la-hán đừng có tưởng bở, đừng có lộn xộn. Tại vì họ cứ học đọc sách đó, from the books they say, you know, I've got it made. Nó là tôi chắc ăn rồi, tôi là sơ quả rồi. Okay. My Baok master says, I'm at least first stage arhat. Như mấy ông viện chủ cái bên Miến Điện nói là chứng tôi đã có cái thánh quả gì trong đó rồi. Okay, so I got it made. Tôi đã thành tựu rồi. No, you may get there, but because you're still stupid. You're still stupid. Okay, even your first stage arhat, you still considered stupid by us, Mahayana. Thì mặc dù quý vị là sơ quả La Hán nữa, Đại thừa chúng tôi vẫn nhìn quý vị nói là đồ ngu. Okay?
Because you are still stuck by, you are still confused by fame and profit. Tại vì cái người ngu đó, nó bị danh lợi nó giật dây. So that's why if you cultivate properly under the proper direction, follow the rules, you go to the heavens. That's a good route. Okay. And the faster route, you go down to the hells. Not recommended. No, I have another question over here from Kansas. Yes, in red. Dạ thưa thầy, con muốn biết thầy Ajaan cha Thái Lan ấy là Ajaan cha is third stage Arhat. Ajaan cha là tam quả Arhat. He's not a sage. That's what Master YongHua said. Master YongHua said he's not a sage, and I agree with him. He's a third stage Arhat. Ajaan cha nổi tiếng lắm. Ajaan cha is very famous to the Westerners. Very, very famous. Sumedo is his disciple. Ngài Sumedo là đệ tử Ajaan cha đó. He has many, many Western disciples, famous ones. And Sumedo, and I think the guy who in Australia, Brown? Is that Brown? Brahm. Wow, sounds so Jewish. Ajaan Brahm is also a disciple of Ajaan Cha, I believe, or a brother of Sumedo. Okay, so Ajaan Cha has a lot of Western disciples. The most Western disciples are from Ajaan Cha. So Master YongHua said he has very strong affinities with the Westerners. Ngài Tuyên Hóa Ngài nói đó, cái ông sư mà Ajaan Cha đó, ông có cái duyên người Tây phương rất là lớn. Okay, so he has many his Western disciples. Okay, all right. Anyone else? Okay, internet first. We have a couple questions about what level Great Master YongHua was at, and also the sixth patriarch. What level Master YongHua, sixth patriarch? Sounds like this guy is from DRBA again. These people, I think that was two different people asked about them. These people spend their lifetimes trying to figure out what the masters, the level of the masters. Okay. Mấy cái người này đó thì nghĩ là từ Vạn Bậc Thành có, tại tụi nó là nó cứ đồn nhau hoài, nó nói Ngài Tuyên Hóa cao dễ sợ, he's very good, he's one in Bodhisattva, nói là Quán Thế Bồ Tát, okay, or he's here, trở về lại đây rồi. I don't know any of those things. The sixth patriarch, to be honest with you, I don't know. Ngài Lục Tổ, thầy nói thành thật nói vì thầy không biết. I suspect, based on his teachings, if I compare his teaching versus the other patriarchs' teachings, thầy so sánh cái lời dạy của Ngài Lục Tổ với những lời thánh nhân khác đó, thì I feel he must be a Buddha. Thầy tin Ngài phải là Phật rồi. Okay. This is my humble opinion. He's got to be a Buddha. There's no way. I've never seen anyone that describe those teachings in such a profound way. Chưa gặp ai mà giảng pháp như Ngài Lục Tổ. Never. I never could read anyone that profound. Okay. So. I really believe he's a Buddha. Thầy tin là Ngài là một cái vị Phật. Okay. And the typical Buddhas, they don't draw attention to themselves. Phật là mà xuất thế là không bao giờ mà khiến cái vị chú ý người ta hết. Okay. And as to Master YongHua, với cái trình độ Ngài Tiến Hóa, it's not polite to ask me about my master's level. Why is that? Quý vị không nên hỏi thầy trình độ Ngài Tiến Hóa. Okay.
là như vậy là thiếu lịch sự. Why is it impolite? Because I don't know. So it's impolite for you to make me admit that I don't know. Thầy nói trả lời, thầy hỏi trình độ Ngài Tiến Hóa, thầy trả lời quý vị là tôi không biết. Mà nếu quý vị ép tôi mà hỏi tôi là trình độ thầy tôi ra sao, mà thầy nói bậy là thầy chết. If I say something that's not true, I try to impress you, then I die, I fall to the hells. Thầy nói bậy, thầy đọa xuống địa ngục. And if I say I don't know, mà thầy nói thầy không biết, then I'm very embarrassed. Thầy mắc cỡ dễ sợ. Because I told you, I asked me about a dead monk. Thầy cái gì bắt chẹt thầy, lỡ thầy mở miệng hỏi với cái ông sư nào chết, cô nào chết, tôi nói cho mà nghe. Đâu có ngờ cái việc hỏi. I never could imagine, you know, of all you Westerners. I'm so used to Asians who don't even dare ask these questions. You Westerners, you Western educated people have no holds barred. Những người Tây phương quý vị thiếu cái sự lịch sự. Okay? Look at my face. I'm still Asian deep in my heart. So you know, it hurts me for you to embarrass me like that. Thành ra cái vị hỏi thầm thầy mất mặt dễ sợ. Okay. So it's not polite to ask me like that. Can we blacklist that person, please? Thành ra thầy yêu cầu mình gạch sổ đen cái người đó. All right. And the other second reason, và lý do thứ nhì nữa là even if I know, nếu như thầy biết đi nữa đó, even if I know, I would never tell you my master's level is. Chứ nếu sự thường mà thầy có biết đi nữa, thầy không bao giờ nói cái việc nghe được. Because why is that? Why not? Tại sao vậy? Because Master Ajaan never told people about his master's level. Tại vì Ngài ngưỡng Sơn Thiền Sư đó, không bao giờ nói cho người ta biết là cái trình độ sư phụ Ngài là ai hết. Okay. So that's our Wei Yang lineage tradition, is we don't make comments about our teachers. Thành thầy coi cái đó là một cái truyền thống là bên dòng quy ngưỡng chúng ta đó, là không có bàn về cái trình độ của ông thầy của mình. It's out of deepest reverence and gratitude. Tại vì cái lòng tôn kính, cái lòng tôn sùng và tri ân của ông thầy của mình. Okay. All right. There's another question in the green side. That question. Yeah, I have a question. The first stage art, does he have to go up and down 7 times before he can reach 4, or can he jump? Who? The first stage art, does he have to go to the heavens, you know, up and down 7 times before he can reach 4 stage art, or can he jump from first to He fourth? doesn't always have to. That's another thing that's not written in the scriptures. Okay, good point. Sơ của A-la-hán có cần phải lên 7 lần không? She had this pretty much a similar question. Yeah. They asked if you could go from first all the way through fourth in one lifetime. Yeah, it's possible. And many people have. Okay. Câu hỏi là theo sách vở tôi nói như vậy thôi. Nguyên thị tôi nói như vậy, thiệt ra là bên sự thật là những người sơ của A-la-hán như thì có thể không cần phải lên cõi trời, từ 1 tới 4 ngay lập tức cũng được. It's possible. Okay, so it's never fixed. Không có that's the standardized explanation for our followers. But actually, each person's different. Thì giảng quý vị biết cái đó là cái cho quý vị biết. This is to make you draw. You understand that there's something called sagehood in Hinayana. It's highly desirable. Thành cho quý vị thấy bên Nguyên Thủy đó, nó có gọi là cái thánh nhân họ, nó rất họ thánh nhân, because these are special individuals, họ người rất là đặc biệt, they're superior people.
Or you go, you follow them, you're on the right tracks. Theo những người này học, quý vị bắt đầu đi đúng đường rồi. The one below first stage Arhat are totally confused. Những cái người dưới sơ quả La Hán, quý vị lạc đường ra. You follow these people, you will get lost just like them. Whereas you follow first stage Arhat and higher, these people will bring you to the right direction. That's why they're very important to make that distinction. Thành ra cái dưới, khi mà quý vị tới sơ quả La Hán trở lên rồi, quý vị theo họ, okay, thì quý vị đi đúng hướng rồi. You go in the right direction for sure. Okay? Except when you go to the hells with them. All right? Oh, Master. One more question here. It's right along that line. Peter was asking, what is the difference between a sage and an arhat? Is it the same thing or the different terms? It depends on which criteria. In Hinayana, and the sage is first stage Arhat and higher. It's called a sage. In Mahayana, a sage is fourth stage Arhat or higher. Okay. Thành ra tại gọi là thánh nhân. Thánh nhân là cho ai thì nó thánh nhân là tùy cái thừa cái vị tu. Tiểu thừa đấy thì thánh nhân là sơ quả La Hán trở lên gọi là thánh nhân. Tại họ đúng cái đường rồi. Tại họ là nhập lưu rồi. They call entering the flow. Like your name, your Ru, because I expect you to go into the flow. Okay? If you don't, you have wasted your chance to come to Wei Mountain Temple. Như thầy nói cái đệ tử mình á, dòng mình á, thì nói cái vị tên là nhập tại cái vị. Thầy nói cái nhắc cái vị là cái vị gặp được cái pháp nào rồi. If you met, you encountered with our Chan Dharma here, our Pure Land Dharma here, cái thiền tông của mình, cái thiền tông quy ngưỡng của mình, cái tinh độ của mình, and you don't get into rule, work harder. Okay. Quý vị gặp cái pháp đại thừa mình ở đây, cái pháp thiền tông, cái pháp tịnh độ mình mà quý vị chưa nhập lưu được, quý vị you're not working hard enough. That's why. Quý vị chưa đủ tinh tấn. Okay. You are not doing what you are taught. Quý vị không có chịu làm cái đã được dạy rồi. We taught you already, but you refuse to do it, so it's no longer our faults. Chúng tôi dạy quý vị cách làm rồi mà quý vị không chịu làm. Okay? All right. There's so many things you can do to get there. Okay. Cái đại thừa mình dễ sợ lắm. Cái nhập lưu for us, entering the flow is for lay people. Nhập lưu chúng tôi là để cho dân bicycle people. Okay. And whereas in Mahayana, cái đại thừa chúng ta, the sage is a fourth stage Arhat, cái tứ quả là because then you have some wisdom, what we call wisdom. Lúc đó quý vị có trí huệ rồi, then you trainable, nó dạy được. Below that, you stupid. Cái tứ quả La Hán bên đại thừa mình nó khác. Tại tứ quả La Hán hoặc là quý vị có trí huệ rồi, thành ra dạy, bỏ sức mà dạy cái vị còn có lý. It's worth investing time to train you. Okay? It would not be in vain. But if you're below that, you're just too stupid. You know, you just don't get it. Ở dưới tứ quả La Hán cái vị ngu quá. Thành ra it's not good investment of our time. Bỏ thì giờ mà huấn luyện cái vị, you know, like he's talked about here, buying a way place for 1,800 people and so forth, you know, 1,800 people, something like that, yeah, because you know these patriarchs, they do big things only. They don't, you know, they do small things. Mấy người tổ sư người ta không phí thì giờ họ đâu. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes.
What? Which level was the Thích Quảng Đức Hòa Thượng? Oh my God. I'm going to offend a lot of people. Thank you. Có người hỏi là Quảng Đức, Ngài Thích Quảng Đức là trình độ nào? Venerable Quảng Đức is very, very famous internationally. Ông Quảng Đức nổi tiếng vậy sao? Okay. Trên cái Phật giáo trên thế giới này, he's very famous. He's very well known. He made big sacrifices against my uncle. Ông này á là ông tự thiêu để because of his immolation, he brought my uncle's presidency down. Tại vì ông tự thiêu đó, vì cái tự thiêu đó mà cái ông Ngô Đình Diệm á, hệ thống Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Du mới bị sập. Okay. My uncle used to be Ngô Đình Diệm, the president of Vietnam. He's Catholic. Ông Ngô Đình Diệm hồi đó là ông bác của thầy. Ông là theo đạo Công Chúa giáo. And Yu Tín, by the way, is the assistant of Ngô Đình Nhu's wife. He's like the confidant of Ngô Đình Nhu. She's very big. The Yu Tín that comes to our temple, you know Yu Tín? Yeah, that old lady that terrified everyone. She used to come to my temple, to Wei Mountain Temple, and spoke Dharma for me. Cái cô Yu Tín là giỏi dễ sợ lắm á, là tay mặt của bà Ngô Đình Nhu đó. Mà mỗi lần trước cô tới cái Lưu Sơn Tự, cô nói pháp cho thầy nghe đó. And she says, Master, you know, very well read, very, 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 very knowledgeable person. She knows about everything in Buddhism, just don't know how to get reborn to the Western Bliss Pure Land, that's all. Cái gì cũng biết hết đó, để không biết làm sao mà vãng sanh Tây Phương Cực Lạc thôi. Okay, that's what happens to a lot of these people. They know everything, they know all the Buddhist theories and principles, but they don't know how to get to the Pure Land. They don't know how to become a fourth stage Arhat. They don't know how to become a first stage Arhat. They don't know how to become enlightened. Sách gì cũng đọc hết rồi, cái gì cũng nghe cũng qua biết rồi. Okay. Nhưng điều họ không biết cách tới Tây Phương Cực Lạc, không biết làm sao mà đạt được sơ quả A-la-hán, tứ quả A-la-hán, đắc giác ngộ. Okay. So anyway, going back to the personal family thing. Trở về cái chuyện gia đình của thầy. I want you to know, you know, I may be very small, very insignificant. Thầy nói cái vị biết á, thầy của cái vị đó là mặc dầu là tiểu tăng, but I came from royal blood. Để cái máu của thầy đó, máu của tổng thống. Yeah. In America, it's like hot stuff. Xứ Mỹ chúng ta nó có cái chuyện khôi hài, gọi là tự khoe mình đó, nói là nhiễm cái này xong rồi mình cái này là mình đụng vào cái người mình á, thành bộ như cái người mình nóng dễ sợ, cái hơi nó bốc ra, là ngon lành lắm đó. And now that we have all these internet materials available, I'm going into more details than I'm supposed to, but please bear with me. This is my only claim to fame. Xin lỗi cái
Làm việc cực khổ 14 năm trời, không ai biết mình hết. Bây giờ cơ hội duy nhất, bây giờ có mạng, nó nhiều người coi rồi. Thành ra mình tự khoe một tí, cho nó đỡ ấm ức. Bị khinh 14 năm trời. People were looking down upon me for 14 years. Especially thanks to my own mother, who says I'm really a bad mom. Anyway, so going back to my uncle, I have some personal grudges against Thích Quảng Đức, to be honest with you. Thành ra phải công nhận rằng cái tâm thầy vẫn còn ấm ức cái chuyện ngài Quảng Đức tự thiêu. I'm really unhappy about it. I had to choose my uncle's regime to burn himself up. And because of that, I could have been a minister of Buddhism or Catholicism, who knows. Thành ra thì ở mức cái chỗ phải chi mà ông bác thì mà còn ở đó, thì còn có cái hy vọng làm tổng trưởng gì đó, tổng trưởng Phật giáo, Phật đường Công chúa giáo gì đó. So you should not believe me when I tell you what I think his level is, because it's colored vision. Thầy nói rõ ràng cho nó chính xác để quý vị biết. Mà thầy nói về cái ông này đó, nhiều còn nói từ cái lời ấm ức, chứ cái lòng ấm ức, chứ không phải nó chưa chắc nó sự thật. So it may not be true, because I'm still afflicted by that. Tại thầy vẫn còn phiền não cái chuyện này. Okay? Even if I'm not a minister, he's my uncle, so I should have some special considerations because of my royal blood. Mặc dù mình cũng phải tổng trưởng đi nữa vậy đó, nhưng điều ít nhất mình là dòng vua chúa mà, đâu có thể nào khổ như vậy. I think he's a third stage Arhat. Thầy nghĩ ông là tam quả là. That's why I heard that they were pulling his strings, making him angry. That's why when he burned himself, he's very angry. Master YongHua says. Thành ra lúc mà thầy kể lại nghe những người mà sư bên Việt Nam họ kể lại, họ nói là họ kích thích ông này để mà ông này bất bình, ông giận với sợ. Thành khi mà ông từ hỏa thiêu đó, ông hỏa thiêu trong cái tâm rất là giận. Thành ngài Tiếng Hoa ngài xác nhận vậy đó. Ngài nói là ông này tại sao mà lúc mà ông là thánh nhân thì tại sao lúc đó mà ông từ hỏa thiêu mà ông còn giận dữ vậy. Okay. All right. So he brought a lot of attention to Vietnamese Buddhism. Thành ông làm cái Phật giáo Việt Nam nổi tiếng lắm. And created a wave of Buddhist monks and nuns who really are idealistic. Ông tạo một cái nhóm người mà tăng với ni mà họ rất là okay. So it's a good thing. Rất là hay. But the negative side is that self-immolation is not a good thing to do. Để cái mà không tốt á, cái ông làm nó trật ở chỗ là không nên tự hỏa thiêu. All right, because he hurt my career. Tại ông làm như vậy, ông hại một người tiểu tăng như mình. Small time monk like me suffers because of that. Okay. So there's lack of compassion, thiếu cái lòng từ bi ở trong. Okay. Anyone else? Ai muốn hỏi thắc mắc gì khác? Another internet question? We limit these DRBA questions to one per night. Yes. There's one person whose friend practices a Chinese Dharma and said that it was revealed to them through some ceremony that the sixth patriarch was Earth Store Bodhisattva.
So they asked your opinion about that. Which Dharma? Who said that? This is one of the viewers had a friend who practiced the Chinese Dharma. And is this recent? Or is it? I don't know. No, they have to give more details. Is it recent? Is it recent Chinese Dharma? If it's recent, like it. Don't believe it. Okay? If it's the proper Dharma, and they would never reveal Master Huineng's level. Never. Okay? Because it's not differential. She's a towering figure in Chinese Buddhism. Okay? That for you to put to pick his level is not right. He's so influential in Chinese Buddhism that the teachings speak for themselves. You notice he didn't even bother to say, record my teachings. So it's funny that his teachings were recorded by Fa. Okay? His disciples, Fa, recorded his teachings. I assure you, Fa's recording is inaccurate. He missed a lot of things. I guarantee you. Thành ra có người nói là bên Tàu ta có cái cách gì ta làm lễ, ta nói là cái ông này là Địa Tạng Bồ Tát, thầy nói đừng có tin những cái chuyện đó. Cái vị làm để làm chuyện tầm phào, đây làm chuyện tầm phào, đây là một cái vị vĩ nhân trong Phật giáo đại thừa mình. Cái vị cái tìm cái soi mói người ta làm gì? It's not polite to keep on prying into him. Just like if you want to pry into someone, pry into second page. That's okay. Nhà cái vị muốn soi mói cái ông nhị tổ, coi thử ông là ai, figure who he is and where he is and what he's doing. You know why it's taking so long? Ông làm gì vậy? Tại sao lâu dữ vậy? Chừng mình làm mới làm mà nên cái gì cho trong cuộc đời? What are you going to do something with your life? So it's okay to do that because he's a disciple of Master YongHua. But we are low lives. But for you to pry into the sixth patriarch is disrespectful. Là cái người mà soi mói ngài Lục Tổ, một cái vị mà vĩ nhân, he's so revered by so many great monks, great enlightened monks. Ngài biết bao nhiêu người thánh nhân bên Phật giáo mình đã tôn sùng ngài. Okay? And they say, I'm so proud, I'm his descendant. Nói chúng tôi rất là hãnh diện, gọi là chúng tôi gọi là truyền nhân của cái dòng của ngài. I'm so proud that we have a lineage that traces back to him. Những cái quý vị biết không? Những người như là ngài, chẳng hạn như Quy Sơn Thiền Sư, Ngưỡng Sơn Thiền Sư, thầy cam đoan cái việc họ rất là hãnh diện là chúng tôi ấy là truyền nhân của ngài Lục Tổ. Okay? They can make comments about Bai Chang, the teachers, but they don't make comments about the sixth patriarch. Họ không đụng ngài Lục Tổ luôn nữa. Okay? You take cues from these people. You don't touch these people. So I feel that I'm sorry for you Chinese people. Thành ra thầy nghĩ người Tàu tội lắm. Nowadays they're so hungry. They say we are so proud. We have this proud Mahayana tradition. All of a sudden, this YongHua monk brought it to America. We have nothing left. Thành người Tàu tội lắm. Mình phải thông cảm người ta. Okay, we Americans have to be compassionate. Okay. They said, we have the greatest Mahayana tradition in the world until this crazy monk called YongHua brought it to America. We lost it. Okay, so now they say we need to find something to make us better, that we don't need YongHua anymore. Thì họ phải cầm cái gì để mà có hay hơn ngài Tiến Hóa. I'd be hard pressed. That's why if these people, these claims are after Master YongHua left mainland China, don't believe it. Thành những người mà nói tôi có những cái pháp này, mà hỏi pháp lúc làm lúc nào vậy? Lúc phải cô Quảng Ngân hay là sao? Thì những cái người mà có liên quan cô Quảng Ngân đừng có tin cổ. Những người làm mà sau khi ngài Tiến Hóa bỏ Tứ Tàu qua đây đừng có tin họ. Okay? Họ ganh tị, they're jealous. They say, oh, I know that the sixth patriarch is Ersto Bodhisattva.
tôi nghĩ là ngài Địa Tạng Bồ Tát là thiệt sự là hóa thân thành La Lục Tổ. Thế nói that's a wrong knowledge. Biết đó làm gì? You ask me as an American Mahayana monk. Khi vị hỏi tôi là người sư bên Mỹ này, I feel the Chinese attempt to identify him as erstwhile Bodhisattva. Người nói, thì tôi nói người xứ Mỹ chúng tôi nói như người Tàu quý vị mới nói ông này là Địa Tạng Bồ Tát. I say you're misguided. Thì nghĩ là quý vị là lầm rồi. Okay. If he wants us to know who he is, he would have told us already. Nếu mà ngài Lục Tổ thực sự muốn biết, như chúng ta biết ngài là ai, ngài đã nói rồi. Just like Vimalakirti Sutra, Vimalakirti is a Buddha. Okay, it's written in the scriptures. Như ngài Duy Ma Cật là một vị Phật đã biên trong kinh luôn rồi. It's not even a mystery. Okay, and so for you, whoever your teacher is, I follow my teachers. I revere my teacher. Thầy không biết thầy họ mấy người này là ai. Chắc đời nó không phải là đệ tử ngài Tiến Hóa. These people are probably not Master YongHua disciples, but we are his direct disciples. We take cues from our teacher. Master YongHua doesn't make comments about a 6-page chart. We don't either. Thành ra để thầy chúng tôi là ngài Tiến Hóa không có gì đó bình luận về ngài Lục Tổ, thì chúng tôi cũng không bình luận về ngài Lục Tổ. My teacher doesn't feel it's right to talk about him, then we won't talk about him either, his level either. All right. So, but if you ask me, too Chinese. Nếu hỏi cái vị hỏi thầy nói cái đó là hơi Tàu một tí. Okay, I don't think so. Okay. It's not consistent with erstwhile Bodhisattva's teachings. Không có. That's not what he does. Okay. Việc ngài if you ask for my humble opinion, because let me differentiate to you the U.S. thinking versus the Chinese thinking. Thầy phân tách cái biết cách suy nghĩ người Mỹ đến khác suy nghĩ người Tàu. You look at the erstwhile Bodhisattva. What does he do? Nhìn cái ngài Địa Tạng Bồ Tát đó, ngài làm cái gì? His job is to save living beings in the hells. His job is not to teach. Ngài Địa Tạng Bồ Tát á, cái công việc lớn của ngài Địa Tạng Bồ Tát á, là ngài xuống địa ngục, ngài cứu dân chúng địa ngục, chứ không phải để dạy. He's not teaching. He's doing. He's pulling them out. Nó kéo những người đó ra. Okay. And he's so too busy doing that. Bận quá. Không có thời giờ. He has no time for anything else because so many of us down there. Tại biết bao nhiêu người như chúng tôi ở dưới đó. And it's not easy to save us. Nhưng người chúng tôi mà đọa xuống khó mà cứu vậy sao? Very difficult. Okay. Một khi when we fall, it's very difficult to save us. Một khi mà những người xuất gia mà đọa xuống đó rồi, khó mà cứu họ dễ sợ. Okay, lay people you have much better chance. Người tại gia còn đỡ, xuất gia là khó, because we create a lot more offenses than you. Tại cái nghiệp chúng tôi tạo được vào đời cũng nhiều hơn quý vị nhiều lắm, many more than you. No two ways about it. Okay, that's why erstwhile Bodhisattva is too busy, you know, saving all of you first before they save us. Cứu quý vị trước khi cứu chúng tôi. Okay. So that's why his emphasis is never about teaching. Thành cái ngài Địa Tạng Bồ Tát Vương không phải để mà dạy quý vị. Okay. So why would he come as
Huay Neng, to teach Chan, to lay the foundation for Chan doctrines. Như vậy làm sao mà Ngài Địa Tạng Bồ Tát Vương lại bỏ cái giờ ra, hiện ra cái thế gian này để mà làm, để mà tạo cái nền tảng của thiền cho người Tàu. It's not consistent. Okay, so these people don't fall for these things. I think they're doing these extraordinary things. So I know it's a Ersto Bodhisattva, so support my temple, support my association, that kind of thing. Baloney. Okay, don't fall for those things. You always look at how extraordinary. And number two, cái tìm cái chuyện ly kỳ không? Number two. Okay, why do you have to find out who that it's a Ersto Bodhisattva or Buddha or maybe a former life of Master YongHua, hoặc là đây là Địa Tạng Bồ Tát Vương, hoặc là Đại Bồ Tát khác, hoặc là một cái tiền thân Ngài Tiến Hóa. If you do that, you are failing him. Quý vị mới thiệt sự làm như vậy thì quý vị soi mói Ngài như vậy thì quý vị đang phủ cái lòng của Ngài. You failing His compassion, you failing His efforts. Okay, the best way for you, if you really admire the sixth patriarch, is to become enlightened. Cách tốt nhất của quý vị muốn tỏ cái lòng biết ơn, lòng tôn trọng ngài Lục Tổ đó, thì quý vị đắc giác ngộ đi. He taught us all those things to help us become enlightened quicker. Ngài tu, Ngài dạy những cái kinh Lục Tổ này để giúp quý vị đắc giác ngộ lẹ hơn nhiều. Much quicker than otherwise. Lẹ hơn nhiều đó. It's a shortcut. He's giving you a shortcut. Cho quý vị cái đường tắt. That's what the value is, not who he is. Ta nói quý vị thấy cái giá trị của Ngài Lục Tổ là không phải là cái Ngài là ai, mà cái pháp của Ngài đem tới đó. Cái đó mới thiệt sự là quý. Get to understand that instead of trying to find out who he is. Tu cái pháp đó, chứ còn Ngài là ai, it doesn't matter, whoever he is. Okay? Does it help? Cut out. The reason I apologize for being wordy about these things, because I want you Buddhists, especially you people in China, okay, not to be distracted by all these phenomenal things. Thành thí thầy nói hơi dông dài một tí, để cũng dùng cái cơ hội này để cho quý vị biết những người mà bên Tàu, bên Việt Nam, bên Ấn Độ này nọ, đừng có chạy theo những cái chuyện ly kỳ, tại cái đó là lạc đường rồi. You going off the beaten path. You are getting on a tangent. You're going away from the proper dharma. There's no need to Huay Neng, when Huay Neng did this, is to show us this is what you do. This is how you meditate. Master Sheng did that. He says, not only you follow Master Huay Neng's doctrine, we also do this in order to certify to that doctrine. Ngài Lục Tổ Ngài dạy cái gì là đây là cái tông chỉ của thiền tông của mình. Ha? Xong Ngài Tiến Hóa Ngài tiếp nè, tông chỉ như vậy rồi, quý vị muốn thấy tông chỉ đó, muốn thành tựu tông chỉ đó, phải làm cái này nè. You combine those two, you get there a lot quicker. Okay? Can I finish this here before we stop? Thầy xin lỗi, hơi dông dài một tí. Okay, so he says Buddhist sages. Mình nói ngày hôm nay, today we talk about Buddhist sages. So these are the people with real wisdom. Thầy nói tóm tắt lại cái tấm 119 này. Thánh nhân bên Phật giáo mình. He says Buddhist sages. Ngài Thế Hóa nói rất là chính xác. You have to pay attention. The sages, they are certified within Buddhism. Khi thánh nhân bên Phật giáo có nghĩa là những người thánh nhân này đó được xác nhận rồi. Certified by, how certified? How are they certified?
by all the sages. Bên Phật giáo mình có thánh nhân mới chứng nhận thánh nhân. Okay? So these are certified sages. Họ thánh nhân đã được xác nhận rồi. Okay? That's what he's referring to. These are bona fide sages. They've been certified already. Họ được xác nhận rồi. Okay? And so he says, with this way place here that we have been able to acquire, thầy Ngài nói, với cái đạo tràng này mà chúng ta có cơ hội mà tàu được đó. Okay? This is a means for me, means for us. Đây là cái cơ hội, cái môi trường để chúng ta tạo và thành tựu. You create and accomplish. Create and accomplish. Okay? And this is why you must be grateful to Master YongHua's teaching. Đây quý vị thấy cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa nó hay hay sao? He says, create. Did he say accomplish and create? Ngài đâu có nói là tụ với là tạo tụ. Ngài nói là tạo rồi mới tụ. So there's an order. You create these sages and then you accomplish them. Thanks to this way place. Thành tạo tụ là, what does it mean? Create is that you're not a sage and he creates a sage out of you through these chanchis and this way place. Thành ra quý vị chưa phải thánh nhân, nhưng đều với cái đạo tràng này Ngài tạo ra cái thánh nhân. So you create something out of bicycle people. Thành cái tạo thánh nhân từ những cái chân bicycle. That's great news. We are bicycle people. Chúng ta là dân bicycle. Ngài nói, tụi bay bicycle, tao tạo thánh nhân từ tụi bay ra. I take bicycle people like you, I create sages. He says so. He said, I'm going to create sages out of you bicycle people. Thì Ngài nói, Ngài dậm chân vào, he put his foot down. He says, I'm going to create sages out of you hopeless people. Ngài nói là ta sẽ tạo những thánh nhân từ những cái người ngay cái gì nằm vùng nó cũng tạo ra luôn. Even the spy there, she can become a sage too. Dân nằm vùng nó vẫn tạo nó như thường. No, we're not scared of these spies. Không sợ mấy cái tụi nằm vùng, cũng tạo nó luôn nữa. Create a sage out of these spies. Question, yes. Master, can lay people become Buddhist sages or only Sangha? Lay people sometimes become Buddhist sages faster than Sanghas. Oh. Thank you, Master. I have lay people I know who are higher levels than Master YongHua disciples. The famous ones. Có phải là người tại gia có thành thánh nhân được không? Người xuất gia mới thành thánh nhân. Thì tôi nói tại gia thành thánh nhân gì còn lẹ hơn xuất gia nữa. Thánh nhân tại gia còn trình độ còn cao hơn đệ tử Ngài Tiến Hóa. In Mahayana we don't discriminate at all, Sean. Bên Đại thừa mình không có phân biệt hết. We don't discriminate against lay people or platform people, không phân biệt giữa tại gia là xuất gia. Okay. What else don't we discriminate? Đực là cái. We don't discriminate whether it's đực là gì hả? What do you translate đực into English? Đực. How do you translate đực into? It's not quite male, but an animal male. You have that word.
That's too refined, masculine, feminine. No. This is Đức này là is derogatory. Đức refers to the male animal. Okay? So in Vietnamese, we're very, very precise, a lot more so in English. We say Nam, which is male. Nam is male. It's in Korean. So Vietnamese say Nam. Okay? Nam. Okay? And then nữ, female. Nho. See? Very close. Vietnamese and Korean. See, we all have the great minds in the same languages. So, nam nhon, okay, nam nữ. But also in Vietnamese, we have something called đực và cái. So, in Vietnamese, we have male animal and female animal. Do you have that in Korean? See, you don't have the sophistication of Vietnamese have. Yeah. It's not derogatory, but when I speak it, it's derogatory. Yeah, in Asian culture we have that, right? We have adjectives for male animal and female animal. It's common in Asian cultures. The Westerners, I don't know why they don't have it. At least I never learned that. In Portuguese, you have that? Male animal or female animal? You have it, right? Adjective, not names. Adjective. No, adjective. No, it's a male animal and so forth. So you see, so that's why I mean, like in we don't in Mahayana we don't differentiate whether you are Portuguese or you not. Mình không phân biệt ở đây phải là người da đen hay là người da hay là da trắng. Okay, we don't discriminate whether you are male animal persuasion or the female animal hoặc cái việc là đực hay là cái. Okay, you are Aborigine or you are more civilized, cái gì hoặc là nhà quê hay là có học thức. Okay, so forth. So we don't care. So there's no discrimination. Hoàn toàn không có cái phân biệt gì ở trong đó hết. Okay. The only discrimination is big donors and small donors. Cái cách phân biệt duy nhất là đại thí chủ với tiểu thí chủ thôi. Nó chỉ phân biệt. There's the only two in our temple. Two kinds. Okay, so absolutely, they are lay people. Actually, some of the lay people here are higher level than Master YongHua disciples in this country. Mấy người xứ Mỹ này, the Americans, are higher level of Master YongHua disciples. Độ cao hơn đệ tử Ngài Tiến Hóa. That's why I keep on talking about that, because that's why I tell my disciples, the people out there much better than you who are lay people, so don't think you're better. You're not. Thành sự thật là nói cho biết, thầy nhắc học trò thầy là cái vị tưởng mình giỏi, cái người tại gia đó ở xứ Mỹ này nó hơn cái vị rồi, much higher than you already. Cái xứ này dễ sợ. This country is incredible. There's a lot of sages in this country already. Xứ này nhiều người thánh nhân, lay people and love people. Tài gia cũng có, xuất gia cũng có. And they're high level, trình độ cao nữa. Then in China, cao hơn Tao. Cao hơn Tao. Higher than Chinese. Yes.
Why are we talking? Oh, we'll gossip, and it took us an hour and a half and gossiping, and we can't even finish a slide. I am sorry, Master. I have a question. Nói chuyện thị phi không à? Talk about dead monks. Ngài nói chuyện là ông thầy chết, sư cô chết. Never ask me about dead nuns. That's how racist. That's how discriminatory you are. Quý vị rõ ràng cái chữ người quý vị là trọng nam khinh nữ. You really. Now you make me want to ask you about Mother Teresa, but Mother Teresa. She's nothing. Okay. She's non-Buddhist. I know that, but she's the only nun I know who died. So she's non-Buddhist. That's my only. But I had a question. I'm sorry that I'm not yet really on the slide. When we have the Sharira exhibits, are there sages that come to venerate the Buddha's relics? Absolutely. Okay, that's what I wondered, Master. Thank you. Yeah. You just can't brag about it. That's all. Master. Because just like you, they have the chance to go and bow to the Buddha and show their sincerity. It's showing your sincerity. The Buddha is here in the United States, in roast meat. What are you doing? The Vietnamese, the Thai, and the Chinese, they go and bow to a big Buddha statue carved from stone, from jade. Okay? And there are millions of them who go there throughout Asia to bow to these Buddhas and make offerings. I'm told that one event there, they raised $1 million to bow a statue, a piece of rock, carved by some Thai people. Okay, it's good for the bicycle people, but you see, that's what happens. Whereas these relics here are for people to come to worship and plant the blessings. So whenever we allow people, we have an exhibit like that, we give all the people a chance to come and plant blessings with Shakyamuni Buddha in person. They go and bow to a statue over there made of rock, and they don't understand that they're supposed to come and bow to the Buddha, this relic of the Buddha. Where's the relic? Do we have one here? Okay. You bow to the relic, you bow to Shakyamuni Buddha. Okay. So that's why it shows the state of Buddhism in the world. That they're so excited about Ersto Bodhisattva is Hui Neng, instead of planting blessings. What we do here is to help people plant blessings with Shakyamuni Buddha in person, because you could not do with Master YongHua in person. Đây là quý vị thấy không? Mình có tạo cơ hội cho người ta tới, ta đích thân tới, ta trồng phước với Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật. Okay. Same blessings. You go there and make an offering of flowers to the relics. It's the same making offerings to Shakyamuni Buddha, and people became enlightened because of that. Từ xưa người ta tới ta cúng dường cái hoa cho Đức Phật. Okay. Là họ đắc đạo. And just to mere fact, go and make an offering of flowers. Okay. They certify to the fruitions. That's how great those blessings are. Phước lớn như vậy. Okay, but that's okay. It's not meant for everyone. Ít người biết cái chuyện này. Very few people understand that. Okay, it's only because the monks and nuns don't understand it themselves. That's why they don't teach their disciples. Lý do người ta không tới là tại vì những người sư khác ta không hiểu cái chuyện này, ta không dạy cho Phật tử người ta. They're always looking for, let's organize a bus trip and go have fun or something like that instead of
accruing blessings. Họ không biết rằng là cái quan trọng là mình phải tạo phước. You fly very far away, you go very far away to come here in order to plant blessings. Tới đây để mà tạo phước. Okay? So they don't teach the disciples that the chance to create blessings. Once or twice a year, năm được một lần, 2 lần thôi. Okay? And the other thing is the monks who understand, những người sư mà biết đó, okay, they are failing their disciples. Những người sư mà biết cái này, the monks who understand these relics are for real, then they're failing their own followers in not teaching them to go and plant blessings with the Buddha. And that's why their followers we have a hard time cultivating. Những cái người sư mà biết cái này thiệt sự là xá lời Phật thiệt á, họ không chịu dạy học trò họ, đệ tử họ là phải tới đây mà đảnh lễ Phật để mà trồng phước với Phật. Vì vậy họ học trò họ không đủ phước mà tu, thành tu không đi tới đâu hết á. Don't go anywhere. I would go make offerings to the Buddha before I make offerings for my master. I tell you that right now. Cá nhân thầy á, thì nếu giữa hai chỗ, nếu chỗ mà tới mình cúng dường cho Đức Phật, hoặc là tới cúng dường cho Ngài Tiến Hóa, thầy trước tới cúng dường Phật trước, I would go to pay my respect to the Buddha first. That's the first thing I do. I'm sorry, Master, but you know, I love you, but not that much. Thầy phải nói thật với Ngài Tiến Hóa, sư phụ con tôn sùng thầy với sợ đều không có tôn sùng nhiều như Ngài tưởng đâu. Okay. Sao bằng Phật được? Okay. It's no comparison. Right? If I do that, then my students understand right away. Học trò mình nó biết như vậy. If I go to Master YongHua first and Buddha second, then I'm confusing my students. Nếu thầy Ngài đi ngược lại, Ngài tới Ngài Tiến Hóa trước, okay, xong rồi tới cái tại Tiến Hóa, đạo tràng Ngài Tiến Hóa, vàng Phật thành, chụp hình, video tape me driving a convoy of buses going to CTTB, bowing to Master YongHua's relics, okay, taking my pictures. I would never do that until after I organize a convoy to Wei Mountain Temple first. Okay, let me finish this. Wait. So that's why he says, I will create sages out of you. Okay? Meaning each one of you has a chance to become a sage. Nói cách khác, Ngài nói tôi sẽ tạo thánh nhân. Có nghĩa tất cả cái vị mà tới đây, tới cái đạo tràng này sẽ có cái cơ hội để thành thánh nhân. You all have a fair chance to become sages. Okay? Buddhist and non-Buddhist doesn't matter. Phật tử không Phật tử không quan trọng. Đực là cái không quan trọng. Male animal, female animal doesn't matter. Okay? I create you. And then I create you. Not only are you a sage, I will accomplish you. Đã không tạo thánh nhân không còn thể thành tựu cái vị nữa. Thành tựu gì? Enlightenment. Accomplish your sage fruition. Thành tựu cái thánh địa của cái vị. Okay? Your progression. I will accomplish it for you. Cool. It's too late. Honey, he's gone. Đừng có hỏi thầy, nói thầy kể cái vị thèm chảy nước miếng rồi, ráng mà chịu. You should be at his way place, not here. Yeah, question. Con hỏi câu này hơi ngu thầy. Yeah, nothing surprising about it. Cái chữ Bodhidharma ở đấy với lại cái mandala mà mấy người Tây Tạng họ làm bằng cát nó khác nhau chỗ nào? What a stupid question. He says the Tibetan mandalas and Bodhi mandala, are they the same?
They call Tibetan mandala because it's Tibetan mandala. It's called Bodhi mandala because it's the mandala for Bodhi. It's not Tibetan mandala. The name says it all. This Bodhi mandala here is a place where you will certify to Bodhi. You go to Tibetan mandala, you certify Tibetan. Okay? Nó là cái Tây Tạng Mandala với lại cái Bồ Đề Mandala người ta sao? Cái Bồ Đề Mandala là cái đạo tràng Bồ Đề, có nghĩa cái vị tới chỗ này đó, cái vị sẽ chứng được Bồ Đề, được đắc giác ngộ. Còn cái Tây Tạng Mandala đó muốn gì được nữa. Okay, and then what happened? Oh, right here. Okay, and it says here. This is why the lie is important. You see, I pay attention to these things. With every single word he uses carries a very, very subtle meaning. Tại hồi nãy thầy hỏi cái chữ lai này đó, chữ tàu lai này, tại vì thầy chú ý cái lời dạy Ngài Tiến Hóa dễ sợ. Mỗi chữ Ngài xài nó có cái ý nghĩa dễ sợ. Lie here, okay? Lie here mean that you physically have to come. You don't come, tough luck. Cái lie này có nghĩa Kiwi phải mang cái xác này mà tới. Kỳ không mang xác này tới, đừng có đòi. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? Yes, Brady. The green, the one in green, yes. He's showing you the way, but you have to come. It means he's showing you the way, but you have to come. You have to come. Absolutely. You have to come. What does it mean? Why you have to come? Why is he so petty? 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 Why is he so petty? Why can't you just give? You healed my mother already. Why you have to make me come? You understand now, Xing, why I have to wait for the lie here? I have to stage it for you to understand the lie here. You have to make the effort. That's Chinese chant. You have to make the effort. You don't make the effort, you got nothing. No one's going to do it for you. He'll heal you. He'll cure you of your cancer. But you still have to come to become enlightened. Is that clear? For you who don't know, my master, when he was alive, you come to him, he heal you. You have any kind of illness. A man who cannot walk. Tới, cầm cái gậy đi. Ngài tới là gõ, cóc, vứt cái gậy. Yeah, there's a woman, a man who could not walk. He was walking with a cane. He's like that his entire life. He came, and then Master YongHua says, "Would you like me to cure you?" The guy says, "You can do that." YongHua says, cái ông đi cà thịt cà ta nó cầm cái gậy đẩy đi. Ông thấy hoài, ông có muốn tôi chữa không? Thầy làm được hả? Ông gậy cái cốc. He hit him on the head and he took his cane and threw it away. Thiên Hoa chơi sang đó, gõ cái cốc trong đầu xong cầm cái gậy này, quăng ra cái xuống sông. And the other guy said, and he started walking like Xiển Tùng. Thành ra cái ông đó đứng ông khựng, trời ơi sao tôi đi bây giờ? Bây giờ không có cái gậy phải đi sao? Ông đi giống như cô Hiền Thông đi vậy đó. Okay. You have to come. Phải tới. You don't come. He cannot create, he cannot accomplish you. Cái vị không tới,
thì Ngài không thể nào tạo, Ngài không thể nào thành tựu được. Okay? Okay, we stop here tonight. Thank you. Oh, there's a question? Wait. The internet question? Yeah, just does final internet question count? on No, internet doesn't count. Forget it. They said they don't get the same benefits if they're not here. No. He says here, this is why you don't understand. I'm sorry, internet people. Cái hỏi tin mạng nó hỏi vậy chứ không tới nó có lợi gì không? Tao nói tới đâu có lợi, đâu có khác, đâu có giống nhau được. Tại vì you have to understand, okay, for him to get a way place, it's a lot of pain and suffering. Quý vị hiểu rằng Ngài Tiến Hóa nghèo đâu phải giàu đâu. Ngài mở cái đạo tràng là trầy vi tróc vậy đó nghe, khổ lắm. And then so he created way places, and then so it's a medium for people to come. Là cái môi trường để người ta phải tới. Okay, that's why that's the process. Nó phải như vậy. Always been the case where there's a way place, you have to come there to receive training. Có cái đạo tràng, cái phải tới cái đạo tràng, okay, mới được huấn luyện. And by the way, for you Westerners, nhất cái người buổi thời nay này, okay, it's a way place. It's called Bodhi Mandala. Đây là cái đạo tràng, okay, a Buddhism way place, not a way place that's run by lay people. Is that clear? Cái này là cái đạo tràng của Bồ Đề, có nghĩa là cái đạo tràng của người xuất gia, của chùa, chứ không phải đạo tràng của người tại gia. If you go to Chanchi, I'm sorry, I'm going to offend some people. You go to Chanchi organized by lay people, forget it. It ain't going to happen. There's no creation, there's no accomplishment. Vì tới một cái đạo tràng mà nó là của người tại gia thì quý vị không có cái sự tạo ra thánh nhân, không có thể nào thành tựu thánh nhân được. You go to Hinayana way place, quý vị tới một cái đạo tràng người nguyên thủy, it's not going to be any creation, any accomplishment for your enlightenment. Thành là không tới cái đạo tràng nguyên thủy, quý vị tu cái thất, quý vị không thể nào có cái chỗ mà tạo ra người thánh nhân mà thành tựu người cái sự giác ngộ của quý vị được. Not possible. He says so. This is the Chinese Chan doctrine he brought to this country. Đây là cái truyền thống của thiền tông người Tàu mà Ngài Tiến Hóa Ngài đem qua đây. This is Chinese Chan tradition. Okay, I don't know what happened in India. Thầy không biết từ xưa Ấn Độ ra sao. I wasn't there. Thầy không có mặt ở đó. But I know this is what the tradition he created for us in this country. Thành Ngài tạo cái truyền thống này, xứ Mỹ này như vậy đó. Cái thiền tông xứ Mỹ này, we're going to observe it. You have to come. Quý vị phải tới. Okay? You cannot get a visa. Tough luck. Quý vị không lấy được cái visa qua đây được, ráng mà chịu. You have to be physically be here. Phải tới đây. Okay. Does that help? Does it answer your question about lie later? Earlier question about lie? You asked question lie. The lie is emphasized. That sentence has the meaning of you have to come physically, but grammatically, from what I understood, lie means true lie. It's from the way place, coming out of from the way place, the lie. But true lie, same thing. This is what we produce. It's a manufacturing plant. Same exact concept. But you have to come, because this is what we produce. This is our production. This is a manufacturing place. You need to produce robots. This is why we produce robots.
You produce dụng tạo những cái người máy mà dạy pháp phải tới chỗ này tạo. Okay, you need a production facility. So this is production facility for sages, for Buddhist sages. Đây là cái môi trường để mà sản xuất những cái người thánh nhân Phật giáo mình. Okay, that's the meaning. Is it clear now? It carries both. This is why the Chinese is very subtle, much more so than the English. Thành cái chữ người Tàu đó nó tế nhị lắm, nó rất là kín. Cái vị xoay phía nào nó cũng có nghĩa hết đó. So why when you translate, you lose a little bit in the translation in English, unfortunately. Mình dịch ra tiếng Anh đó, thành ra nó mất một ý nghĩa nhiều. That's what creates. That's what gives me a job. Because I know that, you know, I catch the lie character is key here. But most people who translate fail to catch it. Okay. Thành ra thì thầy lai thành học tiếng Tàu thầy biết cái chữ lai này nó rất quan trọng. Nó có ngụ ý ở trong đó. Mà nếu người dịch mà không hiểu cái ý nghĩa Ngài Tiến Hóa, dịch ra là thiếu chữ lai này là mất cái lời dạy của cái tông chỉ của dòng quy ngưỡng của Ngài. So if you don't translate the lie, you lose the doctrine of Wei Yang lineage. Okay, can't let it happen. Đâu có được. This is our doctrine. A way place, manufacturing, create a manufacturing plant, and then you have to go there. Enter the assembly line. Thành ra cái tông chỉ là tạo một cái xưởng, xong cái vị phải tới đó để mà qua cái máy móc để trở thành một người thánh nhân. Đây là nơi đào tạo thánh nhân. This is the way place, manufacturing plant, where we select who will be the Buddhas next. Đây là cái xưởng đào tạo thánh nhân. Thành được chọn ai sẽ làm thánh nhân. Next wave of sages are who? Người nào thánh nhân tiếp? Is that clear? Okay. Isn't it cool? You see, one sentence like there, it carries so much information. Cái về một cái câu Ngài nói như vậy thôi đó, nó hàm ý nó nhiều dễ sợ. Đây nó nói rõ cái tông chỉ của cái thiền tông của and it spells out the Chan doctrine here, the Chan school in the U.S. So that's why if you call yourself Bodhi Mandala, you have to ask yourself, thành quý vị nói tôi là Bồ Đề Đạo Tràng. If you create a Chanchi, quý vị tổ chức một cái thiền thất như vậy, are you going to create or accomplish a lot of Buddhist sages who come? Ngài tạo một cái tiêu chuẩn ngay lập tức. Ngài nói, quý vị dám nói chỗ này là cái chỗ đạo tràng, Bồ Đề Đạo Tràng để mà tổ chức thiền thất hả? Thì quý vị có thể nào tạo và thành tựu rất nhiều thánh nhân Phật giáo mình khi họ tới đây không? So this is what he's saying. He's saying that you, my children, you future generation, if you call yourself, this is Bodhi Mandala. This applies not just here, but in Korea, in Vietnam, in Kamchatka, in Iceland, Japan. Bất cứ chỗ nào. Cái thời buổi này mà quý vị nói, nếu quý vị nghĩ theo là quý vị đang dạy cái thiền tông này, okay, thì quý vị có thể tạo và thành tựu rất nhiều thánh nhân khi họ tới không? So are you able to produce out of those people who come to you sages and then accomplish them or not? Nhớ sao không? He says right here, nói thẳng đây. He sets the standards on the first day, 100 days of Chanchi. Đây là một cái pháp mà đại cao của bên thiền tông mình. Ngài nói,
Ta có cái tiêu chuẩn của thiền tông ta như vậy. I organize this chanchi because of this. Yes, sir. What happened to you? You're not shaking anymore. What's wrong with you? Huh? You're not sitting full lotus. Oh, I see. He gave up. He gave up. This guy gave up. Okay. Sit in full lotus. Let it shake. Jesus. Okay. That's it for today. Thank you very much.